Một buổi sáng tháng 11 ảm đạm tại thị trấn Santa Croce Camerina, Yên Bình, thuộc vùng Sicily xinh đẹp của nước Ý, cậu bé 8 tuổi Lauris Stevan đột ngột mất tích không một dấu vết sau khi được mẹ đưa đi học. Cả thị trấn nhỏ bé bàng hoàng và nhanh chóng lao vào cuộc tìm kiếm trong sự lo lắng tột độ. Niềm hy vọng mong manh dần tan biến khi thi thể của Lauris được tìm thấy trong một khe núi hoang vắng, mang theo những dấu vết của một tội ác kinh hoàng. Khi cuộc điều tra bắt đầu, những lời khai đầy mâu thuẫn và những bí mật gia đình đen tối dần được hé lộ. Liệu ai có thể nhẫn tâm sát hại một đứa trẻ vô tội như vậy? Và liệu công lý có được thực thi cho cậu bé xấu số? Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Tấn Khoa. Nếu các bạn yêu thích phá án và những câu chuyện trinh thám, hãy để lại một like và subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, chúng ta hãy cùng khám phá vụ án đau lòng này. Năm 2004, tại Ragusa, Sicily, Ý, Veronica Panarello, một nữ phục vụ bàn 16 tuổi, gặp gỡ và bắt đầu mối quan hệ với Davide Stevan, chàng trai 18 tuổi. Sau một cuộc cãi vã với mẹ, Veronica bị đuổi khỏi nhà và được Davide đưa về sống cùng gia đình. Hạnh phúc như mơ đến với cặp đôi trẻ khi con trai đầu lòng Lauris chào đời vào tháng 6 năm 2006. Một năm sau, Veronica và Davide chính thức kết hôn, và đến năm 2010, gia đình nhỏ thêm trọn vẹn với sự ra đời của cậu con trai thứ hai, Diego. Veronica trở thành người nội trợ chăm sóc hai con nhỏ, đôi khi nhờ người thân hỗ trợ để đi học hoặc làm thêm. Davide, với công việc lái xe tải đường dài, thường xuyên vắng nhà, nhưng luôn cố gắng chu cấp đầy đủ cho gia đình. Câu chuyện bi thương này xoay quanh Lauris, cậu con trai cả. Dù năng động và vui vẻ, Lauris lại khá nhút nhát, dè dặt với người lạ. Điều này theo gia đình có thể giải thích việc cậu bé không mấy hào hứng với trường lớp và thường gặp khó khăn khi thức dậy vào mỗi buổi sáng. Tuy nhiên tại trường, Lauris vẫn được bạn bè yêu mến, và trong ký ức của các giáo viên, cậu là một học sinh thông minh, chăm chỉ, tiếp thu nhanh nhạy. Ngoài giờ học, niềm vui của Lauris là những buổi tập karate vài lần mỗi tuần và những khoảnh khắc được chào đón bố trở về sau những chuyến đi xa. Cậu bé lớn lên trong tình yêu thương, khỏe mạnh và hạnh phúc. Nhưng vào ngày 29 tháng 11 năm 2014, bi kịch bất ngờ ập đến. Veronica, khi đó 28 tuổi, đến trường đón Lauris vào lúc 1 giờ chiều, nhưng được thông báo rằng cậu bé không hề đến lớp. Hoảng loạn, cô lập tức trình báo sự việc của con trai với cảnh sát. Theo lời khai ban đầu, Veronica cho biết đã đưa cả hai con trai lên xe, đưa Diego đến nhà trẻ, sau đó thả Lauris ở cổng trường. Tuy nhiên, cô không chắc cậu bé có vào lớp hay không. Sau đó, cô tham gia một lớp học nấu ăn. Thông tin này đã được xác nhận bởi những học viên cùng lớp với cô. Tin dữ nhanh chóng lan truyền khắp thị trấn Santa Croce Camerina. Cảnh sát và người dân địa phương đồng loạt tham gia vào cuộc tìm kiếm Lauris. Davide, đang làm việc xa nhà, nhận được tin đầy đau đớn từ Veronica qua một cuộc gọi ngắn. Anh lập tức bỏ dở công việc, tức tốc trở về nhà để cùng mọi người tìm kiếm con trai. Chiều cùng ngày, hy vọng mong manh bỗng vụt tắt khi cảnh sát nhận được cuộc gọi từ Orazio Fidone, một người đàn ông 65 tuổi. Ông cho biết đã tìm thấy thi thể một cậu bé trong khe núi gần thị trấn. Theo hướng dẫn của Fidone, cảnh sát nhanh chóng đến hiện trường và xác nhận đó chính là Lauris. Tình trạng thi thể cậu bé vô cùng thảm thương, dấy lên làn sóng phẫn nộ và bàng hoàng trong cộng đồng. Ai lại có thể nhẫn tâm sát hại một đứa trẻ như vậy? Veronica được đưa đến để nhận dạng thi thể con trai. Tuy nhiên, thái độ của cô bị đánh giá là bất thường, thiếu sự đau đớn tột cùng mà một người mẹ vừa mất con thường thể hiện. Điều này khiến cảnh sát bắt đầu nghi ngờ. Việc Fidone tìm thấy thi thể một cách quá nhanh chóng cũng khiến cảnh sát đặt nghi vấn. Dù ông khai rằng thường xuyên đến khu vực này và tham gia tìm kiếm theo lời khuyên của vợ, cảnh sát vẫn quyết định triệu tập ông về đồn để thẩm vấn kỹ lưỡng. Chiếc xe tải của Fidone cũng bị kiểm tra. Tuy nhiên, lời khai của ông nhất quán và không có bất kỳ bằng chứng nào cho thấy ông liên quan đến vụ án mạng của Lauris. Fidone được thả và cuộc điều tra lại rơi vào bế tắc. Vụ án mạng kinh hoàng nhanh chóng trở thành tâm điểm chú ý của truyền thông cả nước. Gia đình Lauris
chìm trong nỗi đau tột cùng, đã nhiều lần xuất hiện trước báo giới để cầu xin công lý cho cậu bé. Bà và dì của Loris đều khẩn thiết kêu gọi trừng phạt nghiêm minh hung thủ. Giữa làn sóng phẫn nộ của dư luận, kết quả khám nghiệm tử thi càng khiến mọi người bàng hoàng. Loris được xác định bị tấn công bằng dây điện. Trên cổ tay có nhiều vết thương, cho thấy cậu bé có thể đã bị trói. Dù quần của Loris bị kéo tụt xuống đầu gối, không có bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy cậu bé bị xâm hại. Hung thủ rõ ràng là một kẻ tàn nhẫn và nguy hiểm. Ban đầu, cuộc điều tra rơi vào bế tắc. Tuy nhiên, một manh mối quan trọng xuất hiện khi cảnh sát xem xét lại camera an ninh gần trường học. Đoạn ghi hình cho thấy Veronica, mẹ của Loris, đã không đưa con trai đến trường như lời khai ban đầu. Khi bị đối chất với bằng chứng không thể chối cãi, Veronica giải thích rằng cô đã đổ xe ở một vị trí khác, nằm ngoài tầm quan sát của camera. Một chi tiết nhỏ mà cô cho rằng đã vô tình quên đề cập trước đó. Sự mâu thuẫn này khiến cảnh sát chuyển hướng điều tra, tập trung vào Veronica. Việc kiểm tra camera an ninh quanh khu vực nhà Veronica càng làm lộ ra những điểm bất thường. Thời gian cô rời khỏi nhà không trùng khớp với lời khai trước đó. Trước đây, hình ảnh một người mẹ đau khổ khóc thương con trai trước ống kính đã khiến nhiều người cảm thông. Nhưng giờ đây, những mâu thuẫn trong lời khai của cô khiến dư luận đặt câu hỏi: liệu Veronica có đang che giấu điều gì? Trong khi đó, Davide, chồng của Veronica, vẫn kiên định bảo vệ vợ. Anh khẳng định Veronica là một người mẹ yêu thương con hết mực, không thể nào làm hại Loris. Davide bác bỏ mọi cáo buộc nhắm vào Veronica, nhấn mạnh rằng gia đình anh luôn êm ấm và hạnh phúc. Tuy nhiên, những bằng chứng từ camera an ninh ngày càng bất lợi cho Veronica. Hình ảnh ghi lại cho thấy Veronica rời khỏi nhà cùng hai con trai vào sáng xảy ra sự việc. Nhưng sau đó, chỉ có Loris một mình quay trở về nhà và không hề bước ra ngoài. Khoảng 40 phút sau, Veronica trở về nhà rồi rời đi lần nữa. Theo nhận định của cảnh sát, chính khoảng thời gian 40 phút ấy là lúc Loris bị sát hại trong chính ngôi nhà của mình. Dựa trên những bằng chứng thu thập được, cảnh sát tiến hành khám xét nhà của gia đình Stevan và tìm thấy nhiều đoạn dây điện có hình dáng và kích thước tương tự với loại dây được dùng để hãm hại Loris. Vài ngày sau vụ án mạng, Veronica bị bắt giữ với cáo buộc sát hại và phi tang. Theo công tố viên, Veronica đã khiến con trai mình ngạt thở, sau đó bỏ thi thể xuống khe núi để che giấu tội ác. Trước những cáo buộc nghiêm trọng này, Veronica một mực phủ nhận, khẳng định rằng cô đã đưa Loris đến trường vào sáng hôm đó. Tuy nhiên, đến ngày 19 tháng 12 năm 2014, Veronica bất ngờ thay đổi lời khai. Lần này, cô thừa nhận rằng mình đã không đưa Loris đến trường như lời khai ban đầu, nhưng lại khẳng định không thể nhớ rõ chuyện gì đã xảy ra. Sau đó, cô tiếp tục đưa ra một phiên bản hoàn toàn khác. Theo lời khai mới, Loris không muốn đi học vào buổi sáng hôm đó, khiến Veronica phải ép cậu bé chuẩn bị và lên xe. Trên đường đi, Loris được cho là đã tự ý xuống xe và đi bộ về nhà. Sau khi đưa Diego đến nhà trẻ, Veronica quay lại để kiểm tra và phát hiện Loris đã tử vong trong nhà, dây điện quấn quanh cổ. Quá hoảng sợ, cô giấu thi thể trong cốp xe rồi chở đến khe núi để phi tang thay vì báo cảnh sát. Cô cho rằng Loris đã vô tình tự làm hại mình trong lúc chơi với dây điện. Trong những lần thẩm vấn tiếp theo, Veronica liên tục kể lại câu chuyện trong nước mắt. Tuy nhiên, lời khai của cô không chỉ thay đổi liên tục mà còn thiếu logic, khiến cả cảnh sát và dư luận hoài nghi về tính xác thực. Sự bất nhất trong lời khai cũng làm dấy lên câu hỏi về động cơ thực sự của cô trong vụ án của Loris. Luật sư của Veronica yêu cầu tiến hành kiểm tra tâm thần cho thân chủ, hy vọng chứng minh rằng cô không đủ năng lực để chịu trách nhiệm hình sự. Tuy nhiên, kết quả giám định cho thấy Veronica hoàn toàn tỉnh táo và phải chịu trách nhiệm về hành vi của mình. Gần một năm sau vụ án mạng của Loris, Veronica bất ngờ đưa ra một lời khai gây chấn động. Andrea Stevan, bố chồng 52 tuổi của cô, mới chính là hung thủ. Veronica khai nhận rằng giữa cô và bố chồng đã tồn tại một mối quan hệ bất chính, và Loris vô tình bắt gặp hai người đang lên giường với nhau. Theo lời Veronica,
cậu bé đã đe dọa sẽ kể lại mọi chuyện với Davide, khiến Andrea ra tay sát hại Loris ngay trước mặt cô để bịt đầu mối. Veronica cho biết vì quá sợ hãi Andrea, một người đàn ông độc đoán và vũ phu, nên cô đã giữ im lặng, cho rằng làm vậy là để bảo vệ bản thân và con trai út Diego. Tuy nhiên, lời buộc tội này nhanh chóng bị bác bỏ do thiếu bằng chứng cụ thể. Trong khi Andrea bị điều tra, Davide, bố của Loris, công khai bác bỏ lời cáo buộc của vợ, cho rằng đó hoàn toàn là bịa đặt. Anh khẳng định không tin rằng bố mình có thể làm hại cháu ruột hay có quan hệ bất chính với con dâu. Đến tháng 2 năm 2016, Andrea Stevan bị triệu tập điều tra dựa trên lời cáo buộc của Veronica. Tuy nhiên, ông kiên quyết phủ nhận mọi liên quan đến vụ án và cung cấp bằng chứng ngoại phạm vững chắc. Ông đã ở nhà cùng bạn gái vào thời điểm xảy ra vụ việc. Các camera an ninh gần nhà Andrea cũng xác nhận rằng ông không hề xuất hiện gần khu vực nhà Veronica vào ngày hôm đó. Không có bất kỳ bằng chứng nào ủng hộ lời khai của Veronica. Davide, chồng của Veronica và là con trai của Andre, tiếp tục công khai bác bỏ lời tố cáo của vợ. Anh khẳng định đó chỉ là những lời dối trá, không có căn cứ, và nhấn mạnh rằng anh hoàn toàn tin tưởng bố mình. Ngày 3 tháng 10 năm 2016, Viện Kiểm sát đề nghị mức án 30 năm tù giam đối với Veronica vì tội sát hại và phi tang. Tại phiên tòa, khi bị chất vấn về những mâu thuẫn trong lời khai, Veronica biện minh rằng những sự bất nhất trong lời khai của cô là do ký ức hỗn loạn, chứ không phải cố ý nói dối. Tuy nhiên, dù liên tục khẳng định rằng Andrea là hung thủ, cô không thể cung cấp bất kỳ bằng chứng thuyết phục nào để chứng minh lời cáo buộc của mình. Đến năm 2021, Veronica bị kết án về tội vu khống Andrea Stevan. Cô bị tuyên phạt thêm 2 năm tù giam và bồi thường 24.000 euro. Bản án này không chỉ bác bỏ hoàn toàn lời cáo buộc của Veronica, mà còn củng cố kết luận rằng mọi bằng chứng đều chỉ ra cô là người phải chịu trách nhiệm cho bi kịch của con trai mình. Vụ án mạng Loris Stevan không chỉ trở thành một trong những bi kịch chấn động nhất lịch sử nước Ý, mà còn để lại vô số câu hỏi nhức nhối chưa có lời giải đáp. Động cơ nào khiến Veronica, một người mẹ, lại có thể ra tay sát hại chính đứa con trai của mình? Một số giả thuyết cho rằng cô bị áp lực đè nén từ cuộc sống gia đình, tức giận khi Loris không muốn đến trường, hoặc có thể cô đã che giấu những vấn đề tâm lý nghiêm trọng từ lâu. Dù công lý được thực thi, nỗi đau mất mát không bao giờ có thể xoa dịu. Loris Stevan, một cậu bé 8 tuổi ngây thơ đáng yêu, đã bị tước đi mạng sống một cách lạnh lùng và đầy đau đớn. Bi kịch của cậu là một lời cảnh tỉnh cho tất cả chúng ta. Hãy chú ý đến những dấu hiệu bất ổn trong gia đình và đừng ngần ngại tìm kiếm sự giúp đỡ trước khi mọi chuyện trở nên quá muộn. Còn bạn nghĩ sao về vụ án này? Động cơ thực sự của Veronica là gì? Hãy để lại suy nghĩ và quan điểm của bạn trong phần bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn like và subscribe kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án để tiếp tục theo dõi những câu chuyện trinh thám đầy kịch tính khác. Xin chào và hẹn gặp lại!